Những chú chim non chờ mẹ, trong tổ chim ấm áp, những chú chim non yếu ớt nhô cao đầu lên, mở miệng thật rộng, chờ đợi mồi từ chim mẹ. Những cái miệng nhỏ xíu, màu hồng nhạt mở ra hết cỡ, đôi mắt còn chưa mở hẳn. Chúng háo hức kêu líu ríu, tiếng kêu nhỏ vọng vào trong tổ như tiếng gọi mẹ tha thiết, khi nhận ra chim mẹ chưa trở về, cơn đói nhường chỗ cho sự mệt mỏi. Từng chú chim non chậm rãi hạ mình xuống, đôi mắt nhắm lại, cuộn lại vào nhau, và từ từ chìm vào giấc ngủ, chờ lần trở về tiếp theo của chim mẹ với hy vọng được no bụng. Hãy like, share, đăng ký. Thăng Dư